Mày thích con Ánh không? Tía, gì? Bộ anh nói với tía là anh thích con hả? Nó không có nói. Thôi con đâu thích. Nghe tao hỏi nè. Dạ. Mày thích con Ánh phải không? Bộ anh nói với tía anh thích con phải không? Không. Rồi con đâu thích. Ý tao hỏi là mày có thương con Ánh hay là không? Thì hỏi là tía là anh có nói với tía là anh thích con không? Không. Thì con đâu thích. Làm sao? Nó làm mình bối rối à? Vận dụng trí não quá. Mày sẽ yêu con Ánh không? Anh nói tía anh yêu con phải không? Không. Con đâu có yêu. Mày không yêu là tao mừng. Con không yêu nó là tía mừng. Tại vì cô Tám mày sắp sửa gả nó cho thằng giám đốc rồi. Giàu lắm. Sắp sửa đám cưới rồi. Con biết tía giả bộ tía nói chơi. Tía tưởng con yêu Ánh. Cái tía nói vậy để con lộ mặt ra. Tía giỡn. Không, tao nói thiệt. Hồi nãy cô Tám mới nói đây 3 tháng nữa là mừng đám cưới rồi. Tía nói giỡn mà. Không có nói giỡn, tao nói thiệt mà. Vậy tía thề đi. Thôi chơi đừng chơi thề mà. Vậy là tía nói giỡn à. Nói thiệt rồi đâu. Thôi để tao thề. Thôi tía thề đi. Tao thề mà đừng có hại cho ai đi. Tao thề mà có gì mà một mình tao chịu cho. Tía thề đó, nếu mà tía nói xạo hả cho mày dậm gai đi. Trời ơi. Trời, tía thề khôn quá. Rồi chứ tía thề vậy con không chịu đâu. Tía thề lại. Thề nó có linh không trời. Không thề mày. Không, bây giờ thề cái gì tao đâu biết thề. Tía nói dốc ba má chết chùm đi. Tao nói láo ba má chết chùm luôn à. Chết lâu rồi con. Tía chơi vậy không được tía. Thôi vậy mày, không tin thôi. Mày không tin thôi. Chưa, miễn sao nó có chồng giám đốc là tao mừng. Cũng mừng, con nhỏ tội nghiệp. Nó lấy mày á, không chừng nó khổ suốt đời. Nó lấy giám đốc nó sướng hơn. Vậy mà mày không yêu nó là mày khỏe rồi. Tao sợ mày đau khổ tao mới hỏi thôi. Tía nói chuyện mất. Mất cười quá. Thì tự nhiên nó có chồng mày phải vui. Tại sao mày khóc? Vui ông nội con chứ vui. Mày nói mày không thương nó có chồng kệ nó mất mớ mày khóc. Thương thấy mụ nội con luôn á. Thương sao nãy mày tao hỏi mày, mày nói mày không thương. Tại con giả bộ làm giá chứ bộ. Làm giá mày? Mày đặt yêu thì nói yêu đi, thương mày nói thương. Mày đặt làm giá thúi giá luôn cho mày. Con không biết rồi, tía tính sao tía tính rồi con có chịu rồi. Yêu chơi kỳ cục mà yêu quỷ giám đốc rồi.